Và đây, một tập nữa của khám phá nhà máy xanh. Và hiện tại thì Uyên đang có mặt tại một nhà máy hóa dầu ở xã Long Sơn. Và đây cũng là tổ hợp hóa dầu tích hợp đầu tiên tại Việt Nam. Nhưng mà khoan, mọi người có thấy điều gì đó là lạ không? Tại sao xung quanh chỉ toàn là một màu xanh thôi vậy? Tại vì chương trình khám phá nhà máy xanh mà, thì phải xanh thôi đúng không ạ? Nói đùa như vậy thôi, nhưng mà trong không gian của một nhà máy hóa dầu thì lại có một khu vườn ngập mặn được bảo tồn lên đến 24 ha. Trong tổng diện tích là 464 ha của khu vực nhà máy hóa dầu này. Còn bây giờ thì chúng ta hãy cùng đi vào bên trong để khám phá nha. Wow, gió mát lồng lộng luôn á anh ơi. Chắc là mọi người khi mà đến tham quan tổ hợp hóa dầu của mình thì sẽ cùng có một cái thắc mắc giống như em là tại sao mình lại có một khu rừng ngập mặn rộng lớn như thế này ngay giữa khuôn viên ạ? Tại LSP, công tác mà bảo vệ môi trường luôn luôn là cái giá trị cốt lõi ngay từ những ngày đầu mà chúng tôi xây dựng tổ hợp LSP. Bên cạnh việc áp dụng các cái công nghệ tiên tiến về sản xuất xanh thì chúng tôi đã quy hoạch dành riêng ra những cái diện tích đất để trồng cây xanh cũng như là vùng đệm để bảo vệ các cái công trình trong dự án. Một trong những cái hành động điển hình đó là chúng tôi duy trì và phát triển cái khu rừng ngập mặn 24 ha. Nhiệm vụ của cái khu này không chỉ là một cái vùng đệm trong cái tổ hợp mà nó còn giúp bảo vệ tự nhiên cũng như là ứng phó với sự cố biến đổi khí hậu. Và nó làm cải thiện cái chất lượng của không khí cũng như là gia tăng cái tính đa dạng sinh học của dự án. Qua đó khẳng định mạnh mẽ cái cam kết của chúng tôi trong cái việc mà phát triển bền vững. Wow, như vậy thì em phải tranh thủ để có thể tận hưởng không gian cũng như là cái không khí trong lành này nhiều hơn nữa trước khi mà chúng ta cùng nhau tiến vào những không gian bên trong tổ hợp ạ. Khám phá nhà máy xanh là hoạt động nhằm tham quan, tìm hiểu những sáng kiến hướng tới mục tiêu Net Zero của các đơn vị. Chương trình nằm trong dự án Việt Nam Xanh do Báo Tuổi Trẻ phối hợp với Pro Việt Nam và các đơn vị triển khai nhằm nâng cao nhận thức cộng đồng và doanh nghiệp về vấn đề bảo vệ môi trường và phát triển bền vững. Và vừa rồi thì Uyên cũng đã được tìm hiểu những tổng quan về tổ hợp hóa dầu Long Sơn cũng như là những nỗ lực ESG đang được ứng dụng tại đây nhằm đáp ứng tiêu chuẩn về phát triển bền vững. Có rất nhiều giải pháp hay và thiết thực và ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu chi tiết hơn về những giải pháp này. LSP là tổ hợp hóa dầu tích hợp đầu tiên của Việt Nam, tọa lạc tại xã Long Sơn, thành phố Hồ Chí Minh với tổng diện tích 464 ha. Tổ hợp bao gồm một nhà máy olefins quy mô thế giới với tổng công suất 1,35 triệu tấn mỗi năm, 3 nhà máy polyolefin với tổng công suất 1,4 triệu tấn mỗi năm, cùng với bồn bể, cảng chuyên dụng, nhà máy tiện ích trung tâm và các tiện ích liên quan khác. Hiện tại, LSP đang sử dụng khoảng 1.000 nhân sự có trình độ cao, trong đó 85% là nhân sự người Việt. LSP còn gián tiếp tạo ra khoảng 800 việc làm thông qua các công ty đối tác, mang lại hơn 300 cơ hội việc làm cho người dân tại xã Long Sơn. Và hiện tại thì Uyên đang có mặt tại tòa nhà điều khiển trung tâm và như mọi người có thể thấy thì trong không gian này của chúng ta thì rất là giống một trung tâm chỉ huy vũ trụ, bởi vì toàn bộ quy trình vận hành của LSP thì sẽ được kiểm soát tại đây. Không gian này thì rất là hiện đại nè, được đầu tư rất là nhiều, mình thấy được rất là yên tĩnh và vô cùng sạch sẽ nha mọi người. Còn bây giờ thì chắc là chúng ta sẽ cùng khám phá xem đâu là những điểm đặc biệt trong quy trình vận hành tại tòa nhà này. Anh có thể giúp em chia sẻ thêm về những điểm đặc biệt trong quy trình vận hành tại LSP ạ? Khi đến với một tổ hợp hóa dầu thì cái mà người ta hay nhìn thấy hoặc là hay ấn tượng là những hệ thống các đường ống hoặc là các cái tháp phản ứng hoặc là những cái bể bồn chưng cất hoặc là các bồn bể. Tuy nhiên thực sự thì toàn bộ các cái hoạt động thực tế là sẽ được diễn ra ở trong cái cơ sở vật chất này, ở trong cấu trúc này là tòa nhà điều khiển trung tâm. Dữ liệu của mọi quá trình vận hành thì sẽ được thu thập tại các thiết bị cảm biến công nghệ cao ở ngoài hiện trường và sẽ được đồng bộ hóa và gửi về hệ thống của chúng tôi theo thời gian thực. Điều này cho phép LSP có khả năng kiểm soát rất là chặt chẽ các cái thông số và điều kiện và đảm bảo cho cái việc vận hành được diễn ra ở chất lượng cao nhất, kể cả về mặt hiệu suất cũng như là về tính an toàn.
Đồng thời chúng tôi sẽ chia sẻ thông tin này đến với Sở Nông nghiệp và Môi trường để tăng cường sự minh bạch trong sản xuất. Chúng ta đang sống ở thời đại bùng nổ của trí tuệ nhân tạo, cho nên LSP đang rất là nỗ lực để phát triển và áp dụng tích hợp công nghệ AI vào trong các cái quy trình sản xuất, để mục tiêu là làm cho nhà máy trở nên đạt được hiệu quả cao hơn, đáng tin cậy hơn và thân thiện với môi trường hơn nữa. Dạ, xin được cảm ơn anh đã chia sẻ thông tin cùng với quý khán giả. Cảm ơn em. Trong quy trình vận hành của mình thì LSP vẫn luôn nỗ lực để có thể đáp ứng được những yêu cầu về ESG, và có thể thấy rằng là hệ thống xử lý nước thải chính là một trong những minh chứng rõ nét nhất thể hiện cam kết của họ. Và ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu. Uyên đang đứng tại điểm cuối cùng trong hệ thống xử lý nước thải của LSP cùng với anh Sang, và ngay bây giờ thì anh Sang sẽ bật mí cách mà họ đã xử lý nguồn nước thân thiện với môi trường trước khi chính thức thải ra bên ngoài. Tại LSP, chúng tôi đã lắp đặt hệ thống xử lý nước thải với công suất thiết kế gấp đôi công suất cần thiết. Bên cạnh đó, chúng tôi còn lắp đặt hệ thống giám sát trực tuyến. Tất cả các nước thải phát sinh từ quá trình sản xuất vận hành, chúng tôi sẽ thu gom về hệ thống xử lý nước thải để xử lý trước khi xả thải ra môi trường. Đối với hệ thống giám sát trực tuyến, chúng tôi có 2 lớp, và dữ liệu từ hệ thống giám sát trực tuyến sẽ được truyền về tòa nhà điều khiển trung tâm và được giám sát liên tục. Lớp thứ nhất của hệ thống giám sát trực tuyến sẽ được lắp đặt tại hệ thống xử lý nước thải trung tâm. Lớp thứ hai sẽ được lắp đặt tại đây. Đây là điểm xả thải kiểm tra cuối cùng của điểm xả thải. Ngoài ra, dữ liệu của hệ thống giám sát trực tuyến cũng sẽ được gửi về Sở Nông nghiệp và Môi trường để đảm bảo lưu lượng và chất lượng nước xả thải luôn trong giới hạn cho phép. Ngoài ra, tại 3 cửa xả nước ra biển của tổ hợp, chúng tôi còn lắp đặt hệ thống van cổng và hệ thống giám sát chất lượng nước biển liên tục 24/7. Điều này giúp chúng tôi nhanh chóng ứng phó, kiểm soát nguồn nước khi có sự cố và đảm bảo nguồn nước xả ra biển trong mức độ an toàn. Dạ, cảm ơn anh đã chia sẻ cùng với chúng tôi ạ. Và đối với các nhà máy hóa dầu thì yếu tố an toàn luôn là một trong những yếu tố quan trọng nhất. Và đó là lý do mà chúng ta đang có mặt tại trung tâm ứng phó sự cố. Và một chút xíu nữa thôi thì chúng ta sẽ cùng nhau gặp gỡ anh Việt, là đội trưởng của đội ứng phó sự cố, để cùng nhau tìm hiểu về một trong những nơi quan trọng của LSP. Yeah. Wow, bước từ trên xe chữa cháy xuống rất là ngầu, nhưng mà có hơi sợ xíu nha anh. Tại vì đây là thiết bị chuyên dụng mà Uyên. Như em được biết, tại công ty hóa dầu Long Sơn, bên anh được trang bị là 4 xe chữa cháy chuyên dụng, 1 xe cứu thương, đồng thời là 1 xe chở bọt chuyên dụng. Bên cạnh những thiết bị lớn thì công ty còn được trang bị những thiết bị hiện đại nhằm phục vụ cho công tác phòng cháy chữa cháy cũng như là cứu nạn cứu hộ. Sau đây anh sẽ giới thiệu cho Uyên một vòng nhé. Dạ. Thứ nhất, đây là những thiết bị về cứu nạn cứu hộ này. Với những thiết bị này thì chúng ta có thể di chuyển các nạn nhân từ ở khu vực trên cao hoặc ở khu vực mà hạn chế không có tiếp cận được, thì hỗ trợ cho các nạn nhân có thể di chuyển ra ngoài một cách an toàn và nhanh nhất có thể. Tiếp theo là về các trang thiết bị về ứng phó sự cố tràn đổ hóa chất. Đây là một trong những thiết bị hỗ trợ và có thể giúp chúng ta tiếp cận với những cái vụ hóa chất nguy hiểm. Đồng thời sau đó thì chúng ta có những thiết bị về tẩy rửa nhằm đảm bảo an toàn cho con người cũng như là yếu tố môi trường. Bên cạnh về những thiết bị về hóa chất cũng như là cứu nạn cứu hộ thì công ty trang bị những thiết bị về phòng cháy cháy. Ví dụ ở đây là có những thiết bị về bình chữa cháy này, các lăng phun mặt đất. Đồng thời là những thiết bị về bảo hộ cho các cán bộ phòng cháy cháy. Sau đây anh sẽ giới thiệu Uyên một thiết bị cực kỳ là đặc biệt của bên công ty anh, đó là lăng phun lửa lớn. Như thiết bị này thì chúng ta sẽ gồm có 4 phần chính. Thứ nhất là cuộn dây chuyên dụng với kích thước rất là lớn, là với đường kính 4 inch. Thứ hai đó là bộ trộn form, đồng thời là thiết bị là cung cấp form cho thiết bị cùng hệ thống này. Và trái tim của hệ thống này đó là hệ thống lăng phun lửa lớn. Với hệ thống này thì cho chúng ta cái lưu lượng nước xả ra trong 1 phút là đến 22.000 mét khối. Và cái bán kính của nó hoạt động là từ 120 m cho đến 140 m. Thì điều đặc biệt của thiết bị này là có thiết bị điều khiển từ xa. Với cái thiết bị này thì chúng ta có thể đứng trong vòng bán kính là 90 m và chúng ta có thể kích hoạt cái hệ thống này điều khiển mà không cần phải dùng chế độ bằng tay. Bên cạnh đó công ty còn trang bị thêm đó là về thiết bị không người lái drone. Với cái thiết bị này thì sẽ cho chúng ta một cái tổng quan về từ trên cao và sẽ đưa ra cho chúng ta những cái chỉ đạo kịp thời và đưa ra những cái chiến thuật về ứng phó sự cố một cách nhanh nhất có thể để chúng ta có thể là xử lý những cái sự cố kịp thời. Wow,
Được tham quan một vòng trong không gian này rồi thì em mới thấy được cái độ đầu tư cũng như là cái sự hoành tráng. Cảm ơn anh cũng như là chúc anh và các đồng đội tại trung tâm ứng phó sự cố chúng ta có thật là nhiều sức khỏe để thực hiện công tác của mình thật là tốt ạ. Ok, cảm ơn Uyên và hẹn gặp lại Uyên một ngày. Dạ, cảm ơn anh. Và quý vị ơi, bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau khám phá những địa điểm thú vị khác tại nhà máy hóa dầu Long Sơn nha. Và ngồi cạnh Uyên ngay lúc này chính là ông Gulachet Karajan. Ông chính là giám đốc quốc gia của SCG Việt Nam và cũng là kiêm tổng giám đốc của LSB. Và ngay bây giờ thì chúng ta sẽ có một cuộc trò chuyện ngắn cùng với ông. Tôi rất ấn tượng sau một vòng tham quan nhà máy của ông và tôi tò mò muốn biết đâu là điều đã làm nên khác biệt của LSB so với các nhà máy hóa dầu khác. Khi xây dựng nhà máy, mọi người thường tập trung vào những điều tương tự như tiết kiệm chi phí, nâng cao hiệu quả và tích hợp các công nghệ hiện đại. Chúng tôi cũng vậy, nhưng còn hơn thế, tôi nghĩ rằng sự bền vững chính là giá trị cốt lõi, là DNA của LSB. Chúng tôi đã cố gắng tích hợp yếu tố bền vững ngay từ giai đoạn thiết kế, xây dựng, thi công cho đến khi vận hành nhà máy. Về bảo vệ môi trường, chúng tôi đã đầu tư hơn 100 triệu đô la Mỹ vào các công nghệ tiên tiến để đảm bảo vận hành an toàn và tuân thủ các quy định pháp lý. Một khía cạnh khác là số hóa. Tại tổ hợp LSB, nhà máy được tích hợp công nghệ máy tính, số hóa và hiện chúng tôi đang tiến tới ứng dụng trí tuệ nhân tạo AI, những công cụ giúp con người làm việc hiệu quả hơn và thậm chí trở nên thông minh hơn. Một điều quan trọng nữa là đảm bảo chất lượng cuộc sống cho cộng đồng xung quanh. Các hoạt động trách nhiệm xã hội CSR của chúng tôi không chỉ dừng lại ở thiện nguyện. Đó là những chiến dịch nhằm đảm bảo chúng tôi sống hài hòa cùng cộng đồng. Hiện tại, chúng tôi đã mời 40 đối tác kinh doanh cùng hợp tác với LSB để hỗ trợ các chương trình nâng cao chất lượng sống, mang lại cuộc sống tốt hơn cho cộng đồng, vì đây chính là quê hương của chúng tôi. Wow, điều này nghe rất khác biệt và tuyệt vời. Vậy đâu là những yếu tố chính từ bộ tiêu chí ESG mà ông đã áp dụng vào mô hình nhà máy của mình? Trong chuyến tham quan, có lẽ bạn đã thấy chúng tôi bảo tồn khu vực rừng ngập mặn. Chúng tôi có 24 hecta rừng ngập mặn trong tổ hợp. Bạn có thể coi đó là một khu vườn ngập mặn. Không chỉ vậy, dọc theo tường rào và ngay ở giữa nhà máy, chúng tôi cũng có các khu vườn xanh nhằm đảm bảo bất kỳ ai đến đây đều cảm thấy như đang ở nhà. Về yếu tố xã hội S, tôi nghĩ đó chính là về con người. Đầu tiên là về đội ngũ nhân viên. Họ là tài sản quý giá nhất của công ty. Vì vậy, chúng tôi trang bị cho họ các kỹ năng và kiến thức cần thiết. Mỗi năm, chúng tôi dành khoảng 70.000 giờ đào tạo cho nhân viên. Về ngân sách, con số này lên đến khoảng 30 tỷ đồng mỗi năm dành để đào tạo cho hơn 1.000 nhân viên. Một yếu tố quan trọng khác chính là cộng đồng. Tôi muốn nhắc đến các hoạt động trách nhiệm xã hội CSR với 6 trọng tâm, hay còn gọi là 6 chương trình chính. Mỗi năm, chúng tôi đầu tư hơn 10 tỷ đồng để đảm bảo người dân địa phương được sống hạnh phúc và khỏe mạnh. Về yếu tố quản trị G, chúng tôi cam kết trở thành công dân tốt ở địa phương, nơi chúng tôi hoạt động. Đầu tiên là tuân thủ tất cả các quy định và pháp luật. Chúng tôi đã thành lập ban chuyên trách về tuân thủ để tự kiểm tra, thay vì đợi người khác đến kiểm tra. Điều này giúp chúng tôi chủ động hơn. Về nội bộ, chúng tôi xây dựng quy tắc ứng xử của LSB, không chỉ áp dụng cho công ty, mà còn khuyến khích từng nhân viên trở thành những công dân tốt. Và tất cả đều đã trở thành gia đình của LSB. Vậy còn thông điệp tâm đắc gì mà ông muốn chia sẻ cùng khán giả sau chuyến khám phá nhà máy xanh hôm nay? Chúng tôi mong muốn thiết lập tiêu chuẩn mới về sản xuất xanh. Khi nói về sản xuất xanh, tôi nghĩ điều này rất phù hợp với chiến lược quốc gia của Việt Nam. Các bạn muốn hướng tới chuyển đổi xanh và đạt mục tiêu phát thải ròng bằng không, net zero. Đây là điều chúng tôi hoàn toàn ủng hộ. Tuy nhiên, để quá trình chuyển đổi xanh của Việt Nam thành công, đây không chỉ là trách nhiệm của riêng chính phủ. Tôi tin rằng mỗi nhà sản xuất, mỗi doanh nghiệp tại Việt Nam đều cần tập trung vào phát triển bền vững, tích hợp các yếu tố ESG vào hoạt động sản xuất của mình. Tôi hy vọng nếu tất cả chúng ta cùng chung tay thực hiện mục tiêu chuyển đổi xanh, Việt Nam sẽ ngày càng trở nên xanh hơn trong thời gian tới. That is also the inspiring words and thank you for sharing with us.
Và như vậy là ngày hôm nay Uyên cũng đã hoàn thành nhiệm vụ đưa quý vị đi tham quan một phần của nhà máy hóa dầu LSB. Và bản thân Uyên thì rất là ấn tượng không chỉ là với không gian xanh, trung tâm điều khiển hiện đại hay là các thiết bị an toàn công nghệ cao, mà còn là thông qua những chia sẻ về phát triển đội ngũ nè, chăm sóc an sinh xã hội nữa thưa quý vị. Và chúng ta có thể thấy rằng với LSB thì một bức tranh hóa dầu hoàn toàn có thể đồng hành với sự phát triển bền vững. Và hóa dầu đâu chỉ có một màu xám xịt mà nó còn có thể thân thiện với tất cả chúng ta. Và hy vọng rằng là quý vị sẽ tiếp tục đồng hành cùng với chúng tôi, cùng với chương trình Việt Nam Xanh để có thể lan tỏa được nhiều hơn nữa tinh thần xanh với những lực lượng doanh nghiệp tiên phong trong việc chuyển đổi xanh của nền kinh tế. Và hy vọng là chúng tôi sẽ nhận được sự đồng hành của quý vị trong những chuyến hành trình tiếp theo của khám phá nhà máy xanh nha.